Hello and welcome to another IELTS speaking practice with IELTS Johnny. So here, three students, no, actually it's just three. Three students from class IELTS 39. They are going to do their regular speaking practice because Mr. Laman is not available today. He's just there. So Ms. Lin, Mr. Hui, and Mr. Wu is going to practice today. They are speaking. Are you ready? Yes. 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 Okay, good. Let's do topic part 1, 13, singing. So, Miss Lin, do you like to sing? Yeah, definitely yes. I often sing when I took a bath. When I take a bath. When or I take something. a bath? When I take a bath. Do you take a bath or when take a shower? Which one? Tắm bồn hay là tắm vòi nhỉ? At a shower. I Take think a shower. most often people take a shower, yeah. Yeah, take a shower. And sometimes I have free time or I feel tired. I will singing to reduce my stress. Để giảm stress, to reduce my stress. Okay. Okay, good. That's a good answer. Câu trả lời tốt đấy. Mr. Wu, please. Do you enjoy listening to people singing? Actually, yes, because I usually Because I usually listen to music. I usually listen to music before I music. go I to listen to music before I go to sleep. So go to sleep. Listening go to sleep. So before I go to sleep. So it's make me actually it's really reduce the stress a lot after the long day. I work so hard. This is my last class, and today I taught 5 classes already. Yep. Hôm nay dạy 5 ca cuối. So, Mr. Wu, do you often like to sing? Do you like to sing? Or you just like to listen to people singing? Actually, in the past I like sing, but now I like to sing, but I like to sing, but nowadays I rarely sing because maybe I work a lot. I think so. Of course. Of course you work a lot and you don't have enough energy left to sing. Yes. Sức đầu mà là hai ca hát nữa. Yeah. Don't have enough energy left to sing. But you work in the gym, right? And in the airport, right? In the airport, right? Yes, sir. I'm work in the gym as I work in the gym as a personal trainer, right? Personal trainer or the group class instructor, and I'm instructor. And I'm aircraft maintenance engineering at the airport. Aircraft maintenance engineering at Tân Sơn Nhất Airport. Yep. Okay, good. So, Mr. Hui, please. Do you like to sing? You like to sing? Of course, yes. I really like to sing. What do you often sing about? I sing about. Let me see. About music. Nowadays music. Mình nghe hơi bị vô duyên. Tôi hát về cái gì? Tôi hát về âm nhạc. Tức là kiểu. I sing about what? Think about, for example, sing about love, hát về tình yêu. Think about friendship, hát về tình bạn. Sing about sadness, nói về những sự buồn bã. Sing about joy or happiness, nói về niềm vui, hát về niềm vui. Or I sing for fun, tôi hát chơi vậy thôi. I sing for fun. Yeah. Okay.
Tiếp Huy, continue. Yeah. Em lại cái đoạn đấy. Yeah, I let's sing try it about again. yeah, I sing about love and sad. Sometimes I sing for fun when I excited. When I have my assignment, right? Khi tôi có Excited. bài được giao. When I'm excited, khi tôi trong Yeah. trạng thái Hưng phấn. hào hứng, vui. When I'm excited, I sing for fun. Yes. Of course. And when you're sad, you don't want to sing. Okay, so when and where do you like to sing? At home when I alone, I When I will am sing. alone. At home, Yeah. when I am alone. Yeah. Can you wait me for 5 minutes? No, I won't wait. Okay, fine. Okay, Mr. Fu, Yes. please. So, Thanks. is it difficult to sing well? Actually, think? it's a touch thing. I think It's the people can do Tough. tough. Kéo dài. Tough. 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 It's a tough thing to do. It's a tough thing to do. Tough thing to the people can sing well, because actually I try to sing like the singer before. I try to attempt to sing like the singer before, but it's very hard to sing so well like them. Yeah. Okay. And what do you think about karaoke singing? Karaoke. What do you think about karaoke singing? Actually, Karaoke singing. karaoke singing is more popular around the world. So It's the very people popular can, around the world, right? yeah, and people can attempt to sing with with their favorite song without showing face a lot Showing of their people. faces, right? Without showing their faces. Yep. Oh well, I know for a fact that it's not easy to sing. As an artist, I only play piano very well, but I don't sing because I hate singing. The face. People say that I have a good voice, but I don't really like to sing. Anyway, Yeah. so Miss Lin, why do people sing? Do you know the reason why people sing? Có lý do tại sao con người ta lại nghe hát không? I think the most reason that people sing. The most cộng tính từ, the most plus adjective. I think the most. Yes, Miss Lin. The most of The most cộng tính từ, the most plus adjective. Okay. Okay. I think the more important reason that people sing is the preference. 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 Sự ưa thích hơn của con người. The preference of people to sing, and sometimes they feel stressed or terrifying with your life, and they sing to have to attempt to undergo this obstacle. Yeah. Để mà obstacle to vượt qua obstacle mới đúng, chứ phải undergo là trải qua chứ nghệ thuật nó không đúng, nó phải vượt qua chứ nghệ thuật mới đúng. Pass. Overcome obstacle. Overcome obstacle. Nhưng mà to undergo thì là trải qua cái gì? To undergo like a program, for example, trải qua một chương trình. Mà cái vượt qua một cái vấn đề khó khăn phải là overcome an obstacle, to overcome a situation. Like say to overcome a difficult situation. Vượt qua một tình huống khó khăn.
Okay. So Linh, what do you think about karaoke singing? Em nghĩ gì về việc hát karaoke? I think it's a good means of entertainment. Entertainment. And people use it to relax. Yes, it's an easy reason. But not when you sing so loud that the whole district hear it. Hát đến mức mà ồn đến mức mà cả nguyên cái quận nó nghe hết luôn á. Có nhiều người cố tình vậy đó. A lot of people they intentionally they do it so that the whole district, I'm not exaggerating, tôi không có khuếch đại lên, không có nói khoác đâu. The whole district hear it when people try to sing karaoke. Oh, it's terrible. Okay, so do you think school teachers should teach singing? Em có nghĩ những người giáo viên trong trường nên dạy cái chuyện hát không? Dạy hát không? Is it a good thing to do that? To do? And should people do that? Có nên dạy hát không trong trường? Hình như kêu là bật cái gì đó. Mình out một xíu. Sorry? Thầy nghe em chưa? Will you say something? Did you say something? Yes. Okay. I think I don't think school teachers should teach singing for students because it may make a student more or less focus. Ý là dạy hát là cứ là kiểu dạy học sinh hát đúng không thầy? Hay là như thế nào? Dạy hát, dạy học sinh hát. Dạy hát, coi dạy hát trong trường mấy môn nghệ thuật đó, dạy hát đó, có nên không? I think, yes, why not? It gets student more and more knowledge about the music. Gọi là nhạc lý, music theory. How to sing a song and how to play nhạc cụ là a musical instrument. Yeah. How to play a musical instrument. Yes. Yes. That's Okay. So why do people sing? What do you want to know? Tại sao có người ta cứ hát đi? Why do people sing? Maybe the sing can make day fun. Can make day fun. Rồi xong. Rest in peace. Rip grammar. Rip grammar. Grammar kiểu gì vậy? Từ vựng trời ơi, văn phạm kiểu gì vậy? Try again. Why do people sing? Wait, what do you think? Maybe sing make a singing makes them happy, for example. Cái chuyện ca hát làm cho họ vui hơn chẳng hạn. Singing, cái việc ca hát. Singing makes them happier, for example. Try it. Cố lên. Okay. Maybe sing can make they happy. Can make them happier. Yeah, can make them happier or can make them more less sad and less stressed. Mà làm người khác stress hơn. More less thế này, more less. More mà còn less. Nhưng mà sẽ làm người khác stress hơn. Ý là it will make other people more stressed. Giảm hơn kiểu thế. Yeah, kiểu không sao. Yeah, what do you say? Ý là kiểu giảm hơn cái việc bị it only reduces their stress. To reduce stress, hoặc là một từ khác phù hợp đó chính là relieve, chứ không phải là release nha. Cái chữ xả stress tiếng Anh không hề có nghĩa gì hết. Release là cho nó xả hơi, xả khí ra. Chứ còn cái chữ xả stress tiếng Việt nó không hề dịch ra là release stress được nha. Nó phải là relieve, giảm nhẹ.
reduce stress mới đúng. Yeah. Maybe. Yeah. Okay, so Huy, do you want to be a singer? Maybe I don't. I don't want to be a singer. Why? Because Why I would you don't not want to be a singer? Yeah. I don't want to be gọi là người nổi tiếng là nó. A what? Celebrity. I don't want to be a singer. Celebrity. A celebrity. A celebrity. Người nổi tiếng. Trời ơi. Oh, cool. Okay, so Vũ, do you want to be a singer? Actually, when I was when I was a young boy, Boy. have, what? When I was a young boy or boy? Young boy. Ba. Boy. When I was a young boy. Young boy. Mm-hmm. When I was a young boy, I had the dream that I had a dream that one day. I had a dream that one day I can become a popular singer. So, but the life is not easy like that. So, Life, không có the life, không có the. Yeah, cuộc life. sống chứ mà nó là chiếc cuộc sống, cái cuộc sống đó. Không có the, không học từ the đằng trước. So, okay. Yeah, life. One day, but life isn't easy. Yeah, but life isn't easy. Life. But life isn't easy. But life isn't easy. So that's why I become the engineering today. Engineer. Okay, so engineer. I become an engineering. I become engineering. I become engineer. I become to be an engineering today. Engineer today. Tại vì em đang nói về cái nghề. Yeah. I'm an engineer today. Bữa thầy nói là I'm an engineer today. Interesting. Now, so Lynn, do you want to be a singer? No, definitely no. You know the Why is it so idiom. bad? Why is it so bad? Okay. You know the idiom that reputation accompanied with notoriety, like scandal, like what reputation. Kind of, reputation accompanies with scandal. You know. Reputation You know accompanies with scandals. Yeah. Accompany không có giới từ đằng sau. Accompany someone. Okay. Accompany there's no scandals. preposition. Reputation accompanies scandals. So, the more you're famous, the more likely you are to have scandals or drama. Tiếng đi kèm tai tiếng. Well, true. That's true. Isn't that true? Yeah, when you have scandal, people will criticize you and like they care about what you do. Or They talk about. Like personal, private, like your family, your acquaintance, your family, your acquaintances. Like who you know, who's your boyfriend, girlfriend, who's your relationship, something like that. Okay, good. So, Miss Lynn, what kind of music do you like to sing? You said you sing in the shower, but what kind of music do you like to sing? Maybe. Actually, I don't know this kind of music. Maybe V-pop, maybe K-pop, maybe rock music, maybe something like that. Oh, I like to listen. I like to listen and sing K-pop. No. US or UK songs. Sometimes I listen to P-pop too. Good idea. All right. So,
Mr. Hui, what do you think of singing competitions? Singing competitions. In Vietnam we have X Factor, right? And we have a lot of game shows about singing. Những cuộc thi hát. We have a lot of singing competitions in Vietnam actually. But what do you think of them? Em nghĩ gì về chúng? I think it's very good for all people they want to sing because I see that many singers they not too famous, but maybe after the singing competition they can competition they can get more and more fan, more famous to all the people. To all the people. The second, that I think competition can make the people gọi là gắn kết lại với nhau. Connection. So can make people it can help people stick together, right? Yeah. It can help people. They can make more and more It can song. help more and more people closer. Làm cho người ta closer, gần gũi hơn. Can make more and more people closer. But I don't think so. Yeah. I think that if you sing karaoke at night, more and more people will want to kill you. So it depends. It depends. It really depends. Cái câu mà ca hát làm con người ta gần gũi hơn, làm con người ta tiến lại gần nhau hơn thực sự. I don't think it's true. It depends a lot, yeah? Okay, let's go to part 2, shall we? Part 2 and part 3. Okay, 70. Oh, my cat is being annoying. Let's do crime. Tiêu đề về luật pháp, tội phạm. Do you know this? This is one of the hardest. Đó là một trong những chủ đề khó nhất luôn á. Yeah. Do you really want to do this? Yes or no? Let's try. Of course, let's try it. Why you have to be afraid? What's the problem? Why do people need to be afraid all the time? Let's try it. Describe a time when you saw someone. Okay, I put a lot of... okay, we can finish this one in this video and this class. Yep. Describe a time when you saw someone doing something bad or someone committed a crime. Cái chủ đề này đúng là phải đưa vào đóng khung luôn á. Yeah. I need to really put this topic in a way that you see it easily. Phải làm sao để các bạn nhìn thấy cái này nó dễ hơn nhỉ? Nào, cái này. Let's make it this way. There you go. And bấm Shift Enter đây. Just Shift. I might not be the genius, but sometimes I know things I don't even know I know. Đôi khi tôi biết những thứ tôi không biết tôi biết. Okay, let's just do this. There you go. You can have a lot more now. See, you can have a lot more now. Yeah. Oh. There you go. Perfect. See, I can do it now. But the problem is, you need to be able to see it as well. And this topic is big. Okay, how about this? Let's just make it smaller this way. You can see everything now.
Not everything, but okay, there has to be a way. Thực sự có cách để nhìn thấy rõ được tất cả mọi thứ. Mở lại cái file này thôi. You just need to reopen this one. Desktop. Open with. Let's choose another app, shall we? No app. Brave browser. Nó không cho mở. They do not allow me to do that. Interesting. Okay, fine. Mấy bạn có cái file này rồi. You have this file. Anyway. Yeah. You can open it yourself. Okay, describe a time when you saw someone doing something bad or someone committed a crime. Miêu tả một cái thời điểm mà các bạn thấy ai đó làm cái gì đó rất là tệ, hoặc là thấy ai đó phạm tội, to commit a crime. You learned this lesson before. To commit a crime. Phạm tội. Nó bằng là to perpetrate crime. You should say when the incident happened. Khi nào cái chuyện đó xảy ra. Where it was. Nó đã xảy ra chỗ nào. Xảy ra ở chỗ nào, ở đâu. Who was involved. To be involved in a crime. Có liên quan. Hoặc là có tham gia vào một vụ án. To be involved in a crime. Who was involved? Ai đã tham gia vào vụ án đó? Ai đã tham gia vào cái việc phạm tội đó? Who was involved in committing a crime? How you felt about it? Bạn đã cảm thấy thế nào về điều đó? And you have part 3 about crime. And then this is part 3 about school rules, which is related. Cái part 3 mà liên quan đến cái luật trong trường đó, nó cũng quan trọng, nó cũng liên quan đến cái crime luôn nha mọi người. Think about this one. What kind of rules do schools in your country have? Trong trường học ở đất nước bạn có những cái luật như thế nào? Like think about students are not allowed to wear anything else but uniforms. Bắt buộc là sinh viên học sinh phải mặc đồng phục chẳng hạn. Uniforms, or they are not allowed to bring anybody else into school. Không được đem những người khác vào trong trường. Or they are not allowed to bring không được đem gì vào trường. You can't bring anything into the school, anything. Anyway, what school rules do you have? What can teachers do to make students obey rules? To obey means to obey rules. Tuân thủ theo luật mà không hỏi gì hết. So to obey is a very strong word. But the right word is to observe the rules. Tuân thủ theo luật. Nhưng có thể hỏi, đặt dấu chấm hỏi. Liệu luật có tốt không? Liệu luật có đúng không? Không đúng thì không theo. To observe the rules mean you follow the rules. Theo luật. Có tuân thủ theo luật. You follow the rules, but if the rule is not ethically true, if it's wrong, nếu mà nó sai trái, if it's wrong, then you don't have to follow it. That is to observe the rules, you know. But to obey the rules mean it doesn't matter if the rule is wrong, you still follow it. Obey là giống tuân thủ mà giống như mù quáng luôn á. Dù có điều luật đó có sai trái cái mấy là vẫn mù quáng tuân theo. Now, what can teachers do to make students obey rules? Những người giáo viên có thể làm gì để mà bắt buộc sinh viên học sinh phải tuân thủ theo luật? Không có đặt cái chấm hỏi gì hết. Well, think about different ways people can do. Suy nghĩ đi các bạn. What should parents do to educate children about the laws of your country?
các bậc cha mẹ nên làm gì để giáo dục con trẻ về cái luật của đất nước các bạn? So first thing, think about traffic rules. Luật giao thông. Think about what are the rules? Luật lao động, labor rules, labor law. Luật lao động. Think about think about luật nghĩa vụ quân sự. Home defense. I think it's called home defense law. Luật để phòng vệ đất nước. Luật bảo vệ đất nước. Home defense law, I think. It means that all people from the age of 18 to đến 27 tuổi không ta? To 27 years old should join the army. Chẳng hạn, nên tham gia vào quân đội chẳng hạn. Hình như đến 18, 27 không ta? 18 to 27, isn't it? Alright. And how, okay, what should parents do? Cha mẹ nên làm gì to educate children about the laws of your country, để giáo dục con trẻ về luật pháp đất nước mình? Ví dụ về luật giao thông, mà chính cha mẹ cũng không được phạm luật giao thông. Like about traffic laws, you should educate your child to not run when the red light is on. Không được chạy khi mà đèn đỏ nó đang bật lên. Do not run when the red light is on. Gì ta? Không được vượt đèn đỏ, đó là không được vượt đèn đỏ. Traffic rules also has another one. To have the driving license. To have a driving license when driving at all times. Ở mọi thời điểm, at all times. Ở mọi thời điểm đều phải có bằng lái xe khi mà lái xe. And to not get drunk before driving. Không được uống rượu, không được nhậu say xỉn trước khi lái xe. These are the basic ones. About labor laws, you should educate your child to understand their rights. Hiểu các quyền của chúng. To understand their rights at the workplace. Đó là làm việc, ví dụ như là luật thử việc của Việt Nam là 2 tháng thôi. Like, for example, probation period, it's maximum 2 months. For example, in a workplace, they have to understand that to avoid being exploited, để tránh bị bóc lột. And you need to understand things as benefit package. Những gói, nó gọi là gói lợi ích đó. Gói lợi ích, nó gọi là gói lợi ích khi lao động. Benefit package. It including what? Gói lợi ích khi lao động including what? Insurance, phải có bảo hiểm. Free health checkup, chăm sóc sức khỏe miễn phí. What else? Lương tháng 13 nữa cơ. Nhưng mà cái này là optional. Like the 13th month salary is only optional. But to be paid on time, được trả lương đúng hạn. Cái này quan trọng nha. It is important to be paid on time. They have to understand those rules, those laws, you know. Traffic rules, traffic laws, labor law, and then laws that they have to follow
in which if they reach the age of 18 to 27, if they do not go to college, if they do not go to college or working, they do not go to college or work, they have to join the army, for example. Nếu không đi làm việc hoặc là không đi học ở đại học thì phải tham gia quân đội chẳng hạn, something like that. Nhưng mà cái câu hỏi này, cái nội dung chính của nó tập trung vào như thế nào, nên làm gì. This question focus on how or what should parents do. Okay, think about other laws as well. Nghĩ về những cái luật khác. Ví dụ luật hàng không, for example, air safety rules, luật an toàn hàng không, air safety rules. Like for example, you are not allowed to smoke on the airplane. Do not smoke on the airplane. Không được hút thuốc trên máy bay. Cái đó là một cái tội hình sự đó nha. Yeah, đúng rồi. It is a criminal offense. Tội hình sự đó nha. Là bắt bỏ tù đó nha. Because why? Smoking on an airplane is a criminal offense because it endangers the people on the plane. Nó gây ra cái sự nguy hiểm, nó gây nguy hiểm cho các người trên cái plane đó. Okay, what else? Next question. Does your country have any laws you do not agree with? Đất nước các bạn có bất kỳ cái luật nào bạn không đồng tình với không? Like for example, luật an ninh mạng. Like for example, internet safety, internet security, internet security law, luật an ninh mạng, internet security law, in which you're not allowed to say things against the government. Đương nhiên chính phủ Việt Nam là luôn luôn có luật an ninh mạng là có cái tội rất nặng luôn á, là chống phá nhà nước. Yeah. People in Vietnam are not allowed to say bad things about the government. Let's just face it, it's real. Đối diện đi. Chính quyền thì lúc nào cũng bày bãi nói là gì? Như là mọi người được quyền này nọ, nhưng mà không. Actually no. The truth is different. Okay. And this is something you not agree with. Of course, there will be things that people do not agree with. This is normal. Đương nhiên đó là một điều rất là bình thường. Đó là một đất nước có những thứ mà con người ta không đồng tình. Of course. Ví dụ như là luật thuế chẳng hạn. Like tax laws. Luật về thuế. Những luật về thuế thì nó bao gồm luật gì? Luật thuế thu nhập. Tax laws including what? Income tax law. Luật thuế thu nhập. What do we have? Luật thuế xuất nhập khẩu. Import export tax law. Luật thuế xuất nhập khẩu, luật thuế VAT, I think VAT tax, value added tax law, luật thuế VAT, tức là luật thuế giá trị gia tăng đó. Okay, there's so many laws. You have to think about it, okay? You have to think about a lot of things I said, and do you disagree with it? But you have to explain why you disagree with it. Mình phải giải thích tại sao mình không đồng tình với nó. Okay, and then we have part 3 here. Number 1. Do you think that the crime rate, tỷ lệ tội phạm, is increasing these days? Các bạn có nghĩ tỷ lệ tội phạm bây giờ đang ngày càng gia tăng? Why not? Number 2.
Okay, you can basically give examples about things you see on the street. Things you see daily on the street. Có đi trên đường phố có gì bị móc túi không? Is it easy to be pickpocketed, bị móc túi? To get pickpocketed. Is it easy to get pickpocketed on the street? Is it easy to get kidnapped? Có dễ dàng để bị bắt cóc không? Is it easy to have murder? Có dễ dàng giống như thấy những cái vụ như giết người không? Think about it. Give examples. What do you think? Number 2. What do you think are the reasons for young people committing crimes? Bạn nghĩ thế nào về những cái lý do cho người trẻ phạm tội? Like, why do they commit crimes? Tại sao người trẻ lại cứ phạm tội? Think about the lack of family values. Sự thiếu hụt, sự thiếu đi những giá trị gia đình. Like, gia đình chỉnh mãn không có lo để cho con tự lớn. Like if the family just let the child grow by themselves, then they do not teach them much. And look at people commit crimes basically because when people are desperate, khi vã quá rồi thì chuyện gì có thể làm được. Khi nó bần cùng, bất tắc là sinh đạo tặc, nó gọi là bần cùng quá rồi, không còn đường nào nữa rồi, thì nó sẽ sinh ra phạm tội đây. When people are desperate, they are much more likely to commit crime. Think about poverty, nghèo đói. Điên rồi, càng nghèo tỷ lệ nghèo càng nhiều thì là nó sẽ sinh ra cái vấn đề là ghen tị và trộm cắp. As the gap between the rich and the poor, khoảng cách giàu nghèo nó càng lớn thì sẽ sinh ra tỷ lệ tội phạm càng nhiều. And when the gap between the rich and the poor widen, when the gaps widen, the same goes for crime rate. Khi mà cái gap đó nó rộng ra thì cái điều tương tự nó cũng diễn ra đối với lại cái tỷ lệ tội phạm luôn, nó cũng mở rộng ra. When the gap between the rich and the poor widens, the same goes for crime rate. So that's my reason, okay? You think about it. Câu số 3, number 3. Who do you think should be held responsible? Or who do you think should be held accountable for? To be held responsible for something. Nó bằng to be held accountable for something. Phải chịu trách nhiệm cho cái gì đó. Who do you think should be held responsible or to be held accountable for the wrong actions that young people do? The wrong actions that young people do. Những hành vi sai trái, những hành động sai trái mà người trẻ phạm phải hoặc là người trẻ làm. Tại sao? Bạn nghĩ ai nên chịu trách nhiệm cho những cái hành động sai trái người trẻ làm? Like what would happen if the young people haven't reached the age of 18 or chưa có reach the age of 18? Chưa 18 tuổi, chưa đạt được lứa tuổi 18 tuổi nữa. If they haven't reached the age of 18. So they are adolescents, trẻ vị thành niên. Chưa đủ tuổi thì trách nhiệm hình sự. They are not old enough to be held responsible.
chưa đủ trách nhiệm, chưa đủ tuổi để mà bị ràng buộc trách nhiệm xã hội, trách nhiệm hình sự. They're not old enough to be held responsible for their actions or to be put in prison either. Đâu được cho tù đâu, bỏ tù trước 18 tuổi đâu. Cùng lắm thì bị nhốt ở chỗ phường công an thôi. Công an phường thôi. Okay, they're not old enough. So who would be responsible? So there are some options here. Guardian. Guardian là người giám hộ. Người giám hộ tức là cái người mà thường xuyên bảo ban. Ví dụ như là nhiều khi cha mẹ chết hết thì giờ có cô, bà cô, dì, chú, bác gì đó, họ hàng gì đó. Like a guardian is someone who guard, someone who provide care for the person, for a person. It can be an uncle, family members, like parents. It can be uncle or aunt, or grandfather, grandmother, or any relatives, những cái người họ hàng. But why? You have to explain the reason why as well. Các bạn phải giải thích là tại sao những người đó phải chịu trách nhiệm. Number 4. Do you think the school system, hệ thống trường học, do you think the school system should educate people more about law? Bạn có nghĩ rằng hệ thống trường học nên giáo dục con người ta thêm về luật pháp không? Tại sao? Should educate people more about law. Why? Bạn có nghĩ trường học nên giáo dục con người ta hơn về luật pháp không? Tại sao? Think about it. Number 5. Do you think putting criminals in prison is the best solution to combat crime? Why not? Bạn có nghĩ rằng đặt những tên tội phạm ở trong tù là cách tốt nhất để mà đấu tranh chống lại tội phạm không? To put criminals in prison hoặc là jail, cho phạm nhân, cho tội nhân, cho người phạm tội vào tù. It's the best solution to combat crime. Đấu tranh chống tội phạm. Nó không có giới từ nha. There's no preposition. It's not like combat against crime. No preposition. To combat crime. Nó chỉ là combat crime mà không có giới từ nha. Bạn có nghĩ cho tội phạm vào tù là cách tốt nhất để đấu tranh chống tội phạm không? Tại sao không? Think about the fact that can people re-offend? Con người ta có tái phạm không? Con có tái phạm được không? Can people re-offend? And thực sự cái bài này nó rất là liên quan đến thời điểm hiện nay luôn, đang nổi trội cái vụ mà xử tử hình cái bà mẹ mà giết chết con á. Yeah. Basically, this is a very hot topic right now when we have a criminal case of it's not a mother, right? Mother-in-law. No, not mother-in-law. It's a woman killing a young child. Okay, I should share this video as soon as I can. Okay. Think about nó ở trong tù thì nó có được giáo dưỡng cách tốt không? Can people be re-educated? Giáo dục lại. Can people be re-educated in prison? Ở trong tù có được giáo dục lại không? Yeah. Can people be re-educated in prisons? Okay. Bạn có nghĩ đây giải pháp tốt nhất không? You might provide more solutions. Like for example,
bắt lao động cải tạo nha. There are more solutions, like for example, we have forced community service, lao động công ích cộng đồng á. Force bị ép buộc lao động công ích. Force community service, ép buộc lao động công ích. Okay. Number 6. Do you think that your country should take domestic abuse or domestic violence more seriously? Why not? Bạn có nghĩ đất nước của bạn nên to take something seriously, xem xét điều gì đó một cách nghiêm túc, hoặc là nhận định sự việc gì đó một cách nghiêm túc hơn? We have domestic abuse. Domestic abuse. What is domestic abuse? Nó gọi là lạm dụng trong nhà, tức là domestic abuse là đánh đập trong nhà, nó gọi là bạo hành gia đình đó. Bạo gia đình. Domestic abuse. We have domestic violence. It's equal to domestic violence. Bạo lực trong nhà, bạo hành gia đình. Do you think your country should take domestic abuse, the domestic violence more seriously? Why not? Bạn có nghĩ đất nước của bạn nên xem xét cái chuyện bạo lực, bạo hành gia đình đó một cách mà nghiêm túc hơn không? Tại sao không? Trời ơi, có nhiều người nghĩ rằng bạo hành gia đình là một cái nét văn hóa Việt Nam nha. Some people, they think that domestic violence or domestic abuse, it's an aspect of the Vietnamese culture. Is it an aspect of the Vietnamese culture? Có phải là một nét của cái văn hóa Việt Nam không? Is it? No, it's not, okay? It's a crime. Nó là một cái tội nha. It's a crime. Nó là một tội đó nha. Alright. And why or why not? Mình phải giải thích tại sao nữa. Mình có thể đưa ra một số dẫn chứng. You can provide some examples. Like, bây giờ ngoài phụ nữ còn có đàn ông cũng dễ bị bạo hành gia đình nha mọi người. Besides from women, men can also be the victim. Besides from women, nowadays, men can also be the victim of domestic abuse. Well, this is true. Mình thấy chuyện này nhiều lần rồi. I've seen it many times. Like, sometimes I see women, they hit their husbands. Nhiều khi thấy nhiều người phụ nữ họ ghê lắm nha. Họ đánh chồng ghê lắm nha. And after sometimes I see the men, they died. After some years, they died because they cannot. Someday they just died. Một số năm sau thấy họ chết, thấy đám tang. Xong cái bà vợ bà khóc than. Ông ơi, tại sao ông chết? Yeah, I see men being hit hard by their wife sometimes, and after sometimes you see a funeral of the husband, and the wife is like crying. It's like, what? You know, these things happens a lot. Những cái chuyện như vậy nó xảy ra nhiều lắm luôn á. And it often happens after a big quarrel. Thường diễn ra sau một cái vụ cãi nhau lớn. Number 7. Do you think that your country should take verbal abuse more seriously? We have the word verbal. Verbal means thuộc về, belonging to words. Thuộc về lời nói. Verbal abuse. Nó gọi là khẩu nghiệp á. Verbal abuse là giống như kiểu bạo hành về lời nói. Cái chuyện này á, nó xảy ra rất là nó xảy ra còn thường hơn cả cái vụ mà domestic abuse luôn á nha mọi người.
This one actually happens much more than domestic abuse. Tại vì nhiều khi người ta bạo hành về lời nói người khác mà mình không có để ý á. Giống kiểu cha mẹ mắng con, hay cái chuyện này lắm luôn á. Like most often in Vietnam, parents often scold their children a lot. Thường mắng con lắm luôn á. And it can be a verbal abuse. It can be verbal abuse that negatively affects the child until the end of their lives. Sorry, life. Ảnh hưởng cái đứa bé này cho đến cuối đời luôn á. Cái vụ mà bị bạo hành về lời nói á, nó bị mắng xong rồi nó sẽ không có tự tin và nó cảm thấy như cả cuộc đời nó giống như là nó luôn không hạnh phúc vậy đó. The whole life of a child, they won't feel happy at all. Okay, so do you think your country should take verbal abuse more seriously? Mắng người khác, coi khác nói người khác mập trên mạng cũng là verbal abuse luôn. If you say that someone is fat online, that is verbal abuse. And that is body shaming. Nó vừa là body shaming, giống như kiểu làm nhục thân thể người khác. Và nó vừa là verbal abuse luôn, vừa là khẩu nghiệp và giống như là hành hạ bằng lời nói người khác. Nó không gây ra một cái chấn thương nào về mặt thể chất, nhưng mà nó gây ra chấn thương tinh thần. It doesn't cause any physical damage, but it causes a lot of mental, like mental injury, những chấn thương về tinh thần. A lot of mental injuries. It can affect a child or person until the end of their life. Nó ảnh hưởng đến cái cuộc đời của người đó luôn đó. Suốt đời luôn á. Okay. So, do you think that making the law stricter it's a good way to combat crimes? Bạn có nghĩ là làm to make the law stricter, làm cho luật nghiêm khắc hơn nữa, it's a good way to combat crime, là một cách tốt để mà đấu tranh chống lại tội phạm không? Tại sao không? Think about Vietnam. A lot of people can cheat in exams, right? Thực sự Việt Nam không hề có cái luật mà kêu là gian lận thi cử là luật hình sự. No, nó chỉ coi là civil thôi. Nó chỉ coi là luật dân sự thôi, nó không phải hình sự. Nhưng mà bên Hàn Quốc á, gian lận thi cử là bị bắt vô tù tại nó luật hình sự. Rất là nghiêm luôn. So think about the fact that in Vietnam, cheating in exams, it's only considered a civil offense. Nó lại là một cái vi phạm hành chánh, vi phạm dân sự. It's only considered a civil offense. In South Korea, it is a criminal offense. Một vi phạm hình sự. Hoặc là okay. So people can get into prison if they cheat in the exams. Do you think Vietnam should make it a criminal offense? Bạn có nghĩ Việt Nam nên biến nó thành một cái criminal offense không? Should we make it the law stricter to prevent people from cheating? Để ngăn con người ta gian lận, bạn có nghĩ là nên như vậy không? Think about other things like that. Okay, mọi người làm thử đi.
start with part 2 first, okay? And then we can continue. Or maybe I have a better idea. Okay, just try it. Never mind. Don't worry about what I just said. Okay. Cứ bạn suy nghĩ đi. All right, Let me let's do it. Okay, we Mr. Lân and Mr. Laman cannot speak right now, and Mr. Huy also. So that's why we have only Mr. Vũ left. Chỉ còn Vũ nói rồi, tại các bạn kia sợ quá chạy mất. Thực ra em cũng sợ chứ mà thôi. Of course you are scared, but what if you see this topic in the exam? Em gặp cái chủ đề này trong lớp đi thi thì làm sao? Alright, try it. 70. We can do it quick, Mr. Vũ. So, can you describe a time? Just speak slowly, okay? Nói từ từ, chậm rãi, thoải mái. Hít thở, breathe in. Speak slowly. Be careful with your pronunciation. Cẩn thận phát âm. And you will be okay. Mọi thứ sẽ ổn. Describe a time when you saw someone doing something bad or someone committed a crime. Please, Mr. Vũ. Cẩn thận với verb, động từ. A long time ago, when I was a young boy, so I went to the camp with my friends, my classmates. Went to camp. Camp. Cắm trại là camp. I went on a picnic. I went on a camping trip. So I went on a camping trip with my friends. Tôi đi cho một cái chuyến đi cắm trại với bạn tôi. I came on a camping trip. I came on a camping trip with my friends. With my friends, and I went to a hiking, and we attempt to find a empty space for camp. So unfortunately, it's either the private property. So it is a private property. It is a private property. Một tài sản tư nhân, tức là tài sản tư nhân. It's a private property. Private area. Private area, khu vực riêng tư, khu vực tư nhân. Dạ, này đúng hơn đúng không? Dạ. It's a private area, so that's why the security went to them and told us to move out. To get out the place, right? To move. Yeah, to move. So we feel a little bit scared, but it is interesting experience for us. It's an interesting experience. It's interesting experience for us. So, and I never forget it. Yes, that's all. I never forget it. Okay, yep. Good. Right. Okay, good. Let's go to part 3 now, Mr. Vũ. Do you think that crime rate is increasing these days? Why and why not? So nowadays, I think the increasing crime rate is happening all over the world. It's happening all over the world. All over the world. All over the world. All over the world. Yeah, increasing crime rate is happening in all over the world. So because
because I think the people become to. So actually, I don't. Actually, I don't have the right answer about this. So actually, I also never think that is about also this. a way to answer it. Nó cũng là một cách để trả lời. So think about the fact. Think about the streets of Vietnam. Do you think it's safe to be on the street at night? Yeah, nah, because people maybe the Maybe what? Think about it. Is it safe to be on the street at night? Yeah. Ra ngoài đường ban đêm có an toàn không? Yeah, try it. You can give some examples. Có thể cho một số ví dụ để điểm chứng ra thử xem. Yeah. Yeah. For example, when the women went out at night, and they maybe there are some guy to try to To mug, right? To mug people. Động từ to mug. To mug people means cướp giật. Yeah. To mug people. Yeah. Or thực sự chọc ghẹo nó liên quan đến crime rate. So like if you tease people, it's not considered as a crime. Teasing is not considered as a crime. Chọc ghẹo không có gì liên quan đến crime á. But if people get mugged and robbed, if people get mugged, to get mugged or robbed. Có người ta bị bắt, nếu có người ta bị cướp giật, if people get mugged or robbed, that is a crime. Yeah, when the women went out at night, so some people will try to some people try to rob the things from them, and that is but the question asking, do you think it is increasing these days? They're asking you about a trend. Nó đang hỏi, người ta đang hỏi về một cái xu hướng. Bạn có nghĩ càng ngày càng nhiều không? You think it's happening more often these days? Yeah, it's happened more and more nowadays. Yeah. Okay, so what do you think are the reasons for young people committing crimes? Because of course there are more and more young people committing crime these days. Ngày càng nhiều trẻ hư và kẻ phạm tội vị thành niên nhé. So what do you think are the reasons? So I think the majority reasons is their educated. Sự giáo dục là education. It's about the education. You mean family education, right? Yeah, family education. Education. Edu nha. No, it's education. Education. The majority reason is the most important reason, or most of the reason. But không nói là the majority reason. We don't say that. Majority reason, nah. We say the most important reason is, or the main reasons. The main reason, yeah. The main reason is their family education. So maybe they don't receive the good lesson from their parents or their teacher, I think. So that's why their knowledge is limited, and when they face to something, to face something. When they face something,
when Nhận they hậu face quả đúng something. không? You mean đối diện hậu quả ha? Đối When they diện với face một the the face, when they face with the không có face with nha, không có đối với từ. There's no face. preposition after face. To face the consequences of their action. Đối diện hậu quả của những hành động của họ. When they face the consequences of their actions, yeah. When they face to consequence their No, activity. face the consequences of their action. Face That's the how. consequence. Breathe. When they face the consequences of their actions. Ok, tôi sẽ phải lồng nhạc cho cái bài này, tại nó khó quá. I need to put music in this lesson because it's too hard. Dạ, nó thiệt là khó thiệt đó thầy, tại vì em It's really hard, I know. Okay. Dạ, Okay. em không có nghĩ ra cái ý luôn. Okay, let's try the third one. Let's try the third question. Dạ. No, let's try number 4 then. Do you think the school system should educate people more about the laws? Why? Em có nghĩ rằng hệ thống trường học nên giáo dục con người ta thêm về luật pháp không? Tại sao? Like, what kind of laws? Môn giáo dục công dân hay dạy like civil education. I think Yeah. there's a subject called civil education. Môn giáo dục công dân. Yeah. I think civil means like belonging to civil, like the people, the normal people, những người dân thường. Giáo dục dân thường với công dân. Yeah. Civil education is a subject that they often teach laws and what is ethical. Có đạo đức. Or moral. Hoặc cái gì là đạo đức, cái gì không đạo đức. What is moral, what is immoral. Moral. Or unethical. Vô đạo đức. So what do you think? Number 4. Do you think the school system should educate people more about the law, about laws? What do you think? So I think the school system should to educate people more about the law, because actually it's happened. Actually it's happening because when I was a student, my school there the civil education in my subjects. So it's these people how they can do the right thing, and how they can phân biệt đó thầy, how they can differentiate. Cái chữ different á, động từ là differentiate. Look at the word different. So different is an adjective. The right verb is to differentiate between, phân biệt giữa cái gì đó. Between the bad thing or the good one, with a good one. So I think it's really good subject to embrace people to teach people how to know more about the law, right? Yep. To okay, following good. Very law. Good. It's a good answer. So, talking about schools, let's try. What kind of rules do schools in your country have? Do you remember when the day you were a student? Do you remember the rules in your schools? So what kind of rules do schools in your country have? Em còn nhớ sinh viên học sinh không? Có cái luật gì trong trường nhé? So I just because I left my school a long time ago, so I just remember school. Yeah, because I left my school a long time ago. So I just remember a bit thing about the rules. So thiệt là em không nhớ chứ.
em không nhớ. Giờ là em đang How nói. about uniforms? How about wearing uniforms? Vậy thì mặc đồng phục thì sao? Yeah, okay, I remember. How about wearing So uniforms? The girl had to wear Wear skirts, right? Phải mặc váy, right? no, áo dài, white áo dài. Girls have to, so let's say girls have to wear áo dài, which is, mà là cái gì? Which is the traditional Vietnamese dress for women. No, Yeah. it's actually for men as well. Cho có đàn ông cũng luôn mà, cho nên là dành cho nam nữ luôn mà. So girls have to wear áo dài, which is the traditional Vietnamese dress in school. Girls had to wear áo dài, which is the traditional Vietnamese dress, and the boy had to wear the white shirt. Yeah, white shirt. Áo trắng, quần tây, western. Áo trắng. I think it's a white shirt with black trouser, right? Black trouser, yeah, the black trouser. Wear white on shirt Monday with black trousers. I think they have to wear like that every time. Còn đồng phục thể dục thì sao? On the days in the they have physical education, they must wear PE uniforms. Những đồng phục PE của physical education. They must wear PE uniforms on the days that PE. Yeah. PE là cái gì vậy? Physical education. Yeah. Giáo dục thể chất đó. Dạ, không biết rồi, ý là PE, em hỏi PE thôi rồi, ok. PE uniform, physical education uniform, you know. Yeah. What else? Okay, just about that. Okay, so what can teachers do to make students obey rules? Những người thầy cô giáo có thể làm gì để giúp học sinh tuân thủ theo luật? What do you think? So I think the first of all, they have to obey the rule first. So it's a good way to make the people can. To make the people can. To make the people can. To make people do something. To make people to make con người ta làm gì đó. To make people do something, yeah. To make their students follow the rules, right? To make students follow the rules. But how? Nhưng mà làm thế nào? Cái câu này là tầm đích là làm thế nào á? So, like, they need to be a good example. Good example for their students to follow. Họ cần phải là tấm gương sáng. Yeah, the good phải example. Là tấm gương, phải là tấm gương tốt cho học trò của họ, nên họ tuân theo. Yeah, đúng rồi. They need to be a good example for their students to follow. Like, for example, if you want your students to follow traffic rules, you have to be a person who follow it. Nếu mà bạn là cái người mà, like, say it. You say it. Not even. So if the teacher want their student obey the rules, they have obey. to. You mean to obey the rules? Yeah. Obey the rules. Yeah. They have to be a good example for their students follow. So, for example, in the luật giao thông, the traffic rule. If the teacher want all of the students can. All of their students, or all of their students to follow it. To follow it,
they have to enjoy the traffic in the right way. They have to follow the rules themselves. They have to join the traffic. Yeah, tham gia giao thông á, to join traffic. To join the in the right rule. to join the traffic in the right way. Yeah, in the right way. To join right the traffic. All right. So, Mr. Vũ, does your country have any laws you do not agree with? What do you think? Miss Lin, is your brother still making noise? Okay, I assume that they are still making noise. Okay. Mr. Vũ, please. Does your country have any laws you do not agree with? Actually, I never think about that. Okay, fine. This question is very hard, I know. Yeah. So actually, I never think about that. So I know it's a lot of Okay. Let's try number 6 now. Do you think that your country, Vietnam, should take domestic abuse or domestic violence more seriously? Em có nghĩ rằng đất nước em nên là xem cái chuyện bạo hành gia đình hoặc là bạo lực trong nhà gia đình nó là một cái điều nghiêm túc hơn không? Nên coi điều đó là nghiêm trọng hơn không? Tại sao không? I think it's not only my country but it also is become to the seriously think for the every country in the world. Mm-hmm. So nowadays I know there are the domestic violence that's happening in around the world. So around the world. Mm-hmm. Yeah, around the world, and the government. I know the government try to release ban hành to release the rule about No, ban hành là to introduce rules. Ban hành luật. To introduce rules. Introduce rules about domestic violence, but actually it doesn't work, right? It doesn't work, and it's still happening in all the family in all around the world. You know why? Because the police also hits their wives too. Cảnh sát còn đánh vợ nó gì? Like a lot of police people, they do hit their wives too. That's a problem, and people still see it as a tradition. It's a kind of an aspect that happens a lot in the Vietnamese culture. Người ta vẫn nghĩ nó là một khía cạnh là diễn ra rất là nhiều trong cái văn hóa người Việt. You know, that's why it's so hard to basically to enforce rules. Thi hành, ban hành là chuyện, nhưng có thi hành được hay không chuyện khác. You can introduce rules, but is it easy to enforce? No, it's not. It's not easy to enforce the rules because people think like that, you know. Yeah, I think it's about the mindset or about the private. About the mindset. About a private thing of the family. I think. Ý là em nghĩ là nó là một it's a private thing, nó là một cái thứ mà riêng tư của từng nhà. Yeah, some people say that. Yeah, some people they believe that too. So how about verbal abuse? Because I know that Vietnamese people like to verbal abuse a lot. Người Việt rất là thích khẩu nghiệp luôn á, hoặc là thích dùng lời nói. Thực sự người Việt rất thích khẩu nghiệp luôn á. I know it. Yeah, Vietnamese people love to use verbal abuse a lot. Look online, you will see. Cứ nhìn vào trên mạng để các bạn sẽ thấy là mình nói đúng. Okay.
And So I how about verbal abuse? Do you think Vietnam should take verbal abuse more seriously? I think the verbal appeal is happening over the world, especially in the Asian, the South Asian. In Southeast Asian country? Yeah, South Asian country. Asian countries. So I think people really want to talk about the bad thing from the other. So that's why they try to attack the people whose race they are thinking about something, and of course when the people talk to the other people about the bad thing, and the verbal abuse is happening. Mhm. Yeah. So I think of course I think the verbal abuse is more seriously is a better way. but Serious I is a think more serious crime, you mean? Is it not? It's not a Yeah. crime. Thực sự nó không Yeah, phải it's một cái not crime tại crime. vì Yeah. it doesn't hurt people physically, but it hurt mentally. It might be a crime in the future. Có thể nó sẽ thành một cái tội trong tương lai, tội danh Yeah. tương lai, nhưng mà well, now it's not a crime. Bây giờ nó không phải là cái tội. but won't sure about this because it's just a talking, it's just a communication, and people cannot Do anything about it, you mean? Yeah, I think so. Okay. I think you're really tired now. Yeah. Because I am also. Yeah. Because I'm also very tired. Okay. Cái câu 8 là cái câu khó nhất luôn á. Number 8 is actually the most difficult question. I don't think like people can answer this question easily. But okay, you guys think about this question, okay? Do research about it. Các bạn nghiên cứu về chủ đề này đi. Đọc nhiều vào. If you read more, you'll be able to answer this question. Yeah. Think about it. Okay. Yep. And also this question. What should parents do to educate children about the laws of their country? This is also something you can research about, or read articles about it. Nên đọc thêm về cái chuyện là cha mẹ nên làm gì để giáo dục con trẻ của họ về những cái luật cho đất nước của họ. I think it's a touch. It's a very tough topic. Yeah, it's very tough topic. Chủ đề này tough lắm luôn á. This is a very tough topic. But it's as tough as yeah, but it's really it's important to know. Yeah, it's important for everyone, I think. Yes, so people should think about it. Exactly. Not only in the examination. Not only in the exam, but they should think about it in real life as well. Có người ta nên suy nghĩ về điều này trong cuộc sống của họ luôn, chứ không chỉ là để thi, you know. Yeah. Okay, I think that's it for today. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.